Bạch Lộc bất ngờ xuất hiện trên trang fanpage vào đêm khuya. Tại sao một màn trình diễn a cappella ngẫu hứng lại gây sốt trong hàng triệu fan? Vào lúc 3 giờ sáng, Bạch Lộc đột nhiên xuất hiện trên trang fanpage của mình, hát một bài hát mới học. Khoảnh khắc chân thật khi cô quên lời bài hát và cười đùa trên trường quay đã lan truyền chóng mặt. Đây không phải là một hoạt động quảng bá mà là một khoảnh khắc riêng tư được một người bạn chia sẻ vào đêm khuya. Khi các ngôi sao gỡ bỏ chiếc mặt nạ hoàn hảo và bộc lộ mặt người của mình, người hâm mộ không chỉ lan truyền bài hát mà còn cả cảm xúc ấm áp khi được ở bên cạnh họ trong vòng tròn riêng tư. Trang fanpage lúc nửa đêm lẽ ra phải là một nơi yên tĩnh dành cho người hâm mộ sau vài lần ghé thăm thông thường, nhưng khi tên của Bạch Lộc đột nhiên xuất hiện trong phần bình luận, mọi thứ đã thay đổi. Đó là một đêm khuya tháng 3 năm 2026, thời điểm mà hầu hết mọi người đã ngủ. Bạch Lộc bất ngờ xuất hiện trên trang fanpage của mình, không đăng những bức ảnh đẹp hay quảng bá phim mới mà trực tiếp bắt đầu một tin nhắn thoại. Cô ấy muốn hát a cappella một bài hát. Tôi tình cờ nghe được một bài hát mà tôi rất thích nhưng mới học xong. Cô ấy giải thích đơn giản, sau đó là một loạt tin nhắn thoại hát không nhạc đệm. Nếu hát sai tông, cô ấy sẽ cười và bắt đầu lại. Nếu quên lời bài hát, cô ấy sẽ cười khúc khích và tự tìm từ bị thiếu. Cô ấy chuyển đổi linh hoạt giữa giọng hát ngọt ngào, nữ tính và giọng hát trầm ấm, trưởng thành. Cuối cùng kết thúc bài học âm nhạc đêm khuya bằng lời chúc ngủ ngon, nghiêm túc. Hashtag thăng BAILUSINGSINTSESASSTAG thăng bùng nổ như pháo hoa, thu hút hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày. Người hâm mộ điên cuồng lưu lại vài đoạn âm thanh ngắn ngủi, chỉ dài vài chục giây, đồng thời hào hứng để lại những bình luận như: cô ấy mới học xong và hát cho Lu Dong nghe. Tôi có thể nghe miễn phí bài này được không? Một bất ngờ lúc nửa đêm, cô ấy thực sự làm tôi khóc. Thậm chí còn tuyệt hơn, những sự cố nhỏ đó, quên lời bài hát, cười và hát sai tông nhanh chóng được người hâm mộ biến thành meme và lan truyền khắp internet. Thay vì coi đó là sai lầm, mọi người lại khen ngợi cô ấy vì sự chân thật và hoàn toàn không có chút hào nhoáng nào của người nổi tiếng. Màn trình diễn a cappella ngẫu hứng vào đêm khuya đã trở thành tin tức giải trí được bàn tán nhiều nhất trong tháng. Hashtag Midnight Diner trên Weibo đột nhiên xuất hiện trong cẩm nang Michelin. Khía cạnh cảm động nhất của sự kiện chính là thời điểm và hình thức của nó. Bạch Lộc đã chọn khung giờ đêm khuya, không phải giờ làm việc ban ngày, không phải thời gian quảng bá phim mới, cũng không phải bất kỳ sự kiện thương mại nào. Cô ấy chỉ xuất hiện từ hư không, với một bài hát mà cô ấy vừa mới học, không nhạc đệm, không chỉnh giọng, thậm chí không có cả lời bài hát. Nó giống như việc tình cờ gặp một người bạn trong cửa hàng tiện lợi vào đêm khuya và cô ấy tình cờ chơi một bản nhạc guitar mà cô ấy vừa mới luyện tập gần như tự nhiên đến mức khó tin, và bài hát cô ấy chọn cũng rất thú vị. Đó không phải là nhạc phim từ một trong những tác phẩm của cô ấy, cũng không phải là bài hát pop hot nhất hiện nay, đó chỉ đơn giản là một bài hát mà cô ấy tìm thấy trên một nền tảng phát trực tuyến. Việc chia sẻ cá nhân này đã xóa tan nghi ngờ về một nhiệm vụ chiều lòng fan và giống như một cuộc chia sẻ riêng tư giữa những người bạn hơn. Phản ứng của người hâm mộ gần như là bản năng, các ảnh chụp màn hình cho thấy một loạt cảm xúc bùng nổ trong tích tắc: kinh ngạc, phấn khích, không tin, đó có thật là cô ấy không, và cảm xúc khó tả, cô ấy nhớ chúng ta. Phản ứng hỗn loạn nhưng chân thật này minh họa hoàn hảo cho sự bất ngờ của lần xuất hiện đột ngột này. Tốc độ lan truyền thứ cấp thật đáng kinh ngạc, từ cộng đồng người hâm mộ đến các chủ đề thịnh hành trên Weibo và sau đó đến các nền tảng như Douyin và Seongsu. Đoạn hát a cappella đã được chỉnh sửa, phụ đề và tăng cường hiệu ứng đặc biệt nhiều lần. Thậm chí có người còn tạo ra một video tổng hợp những buổi hát karaoke khuya của Bạch Lộc, trong khi những người khác tạo ra hình ảnh so sánh cô ấy cười trong khi biểu diễn, cho thấy trạng thái làm việc so với trạng thái nghỉ ngơi của cô ấy. Ranh giới của cộng đồng người hâm mộ đã bị phá vỡ và nội dung lan truyền như nước vào không gian trực tuyến rộng lớn hơn. Đây không phải là lần đầu tiên Bạch Lộc làm điều này. Nhìn lại, cô ấy đã trả lời bình luận của người hâm mộ vào rạng sáng tháng 12 năm 2025 và cũng ngẫu hứng hát không nhạc đệm trong một buổi phát trực tiếp vào tháng 2 năm 2026. Những hành động này, khi được xem xét theo trình tự, tạo thành một quỹ đạo rõ ràng, sử dụng những phương pháp ít kiểu người nổi tiếng nhất để thu hẹp khoảng cách với người hâm mộ, cảm xúc chân thật hay cách tiếp cận có kịch bản, logic kép đằng sau hiệu ứng Rashomon. Mỗi khi một người nổi tiếng có hành vi không theo quy chuẩn, như vậy nó đều đặt ra cùng một câu hỏi: đó là sự thể hiện cảm xúc chân thật hay một kế hoạch được lên kế hoạch cẩn thận? Những người ủng hộ lý thuyết cảm xúc chân thật có thể đưa ra bằng chứng đáng kể. Hình ảnh công chúng của Bạch Lộc luôn thẳng thắn và dễ gần. Cô ấy sẽ nói đùa về việc mặc chăn trên thảm đỏ và chia sẻ cuộc sống thường nhật giản dị nhất của mình trong các cuộc phỏng vấn. Tính cách này khiến việc chia sẻ sở thích của cô ấy vào đêm khuya có vẻ tự nhiên. Một người chia sẻ những bài hát hay với bạn bè trong riêng tư chắc chắn sẽ lặp lại hành vi tương tự trên mạng xã hội. Khả năng động cơ cảm xúc cũng tồn tại. Đêm khuya thường là thời điểm nhạy cảm nhất về mặt cảm xúc và người nổi tiếng cũng là con người. Họ cũng có nhu cầu tâm sự và chia sẻ.
Nhu cầu phản hồi riêng tư cho người hâm mộ cốt lõi không phải là điều hiếm gặp ở người nổi tiếng. Từ góc độ kinh doanh, lợi tức đầu tư cho những tương tác thuần túy cảm xúc như vậy ngoài các giai đoạn quảng bá là không chắc chắn, khiến nó có vẻ giống như một quyết định bột phát. Tuy nhiên, lập luận về việc được lên kế hoạch cẩn thận cũng có cơ sở. Từ góc độ logic hoạt động, thời điểm được lựa chọn khéo léo. Đêm khuya tránh được sự cạnh tranh thông tin khốc liệt của ban ngày, giúp dễ dàng nổi bật hơn. Hình thức hát không nhạc đệm tự nhiên mang lại một bộ lọc chân thành, dễ dàng gợi lên sự đồng cảm về mặt cảm xúc. Việc chọn một bài hát mới học thể hiện sự đa dạng trong khi vẫn cho phép một số sự linh hoạt. Một màn trình diễn kém có thể được giải thích là mới học, trong khi một màn trình diễn tốt là một phần thưởng. Nhìn vào các ví dụ trong ngành, những lần xuất hiện bất ngờ trên các chủ đề nổi tiếng không phải là điều mới mẻ. Lời chúc sinh nhật, quảng bá phim mới, lời chúc mừng ngày lễ, đó là một bí mật công khai rằng người nổi tiếng coi các chủ đề nổi tiếng như một nền tảng, lưu lượng truy cập riêng tư. Điểm khác biệt duy nhất là một số được thực hiện một cách vụng về, trong khi những cái khác lại được thực hiện một cách tự nhiên. Sự thật có lẽ nằm ở giữa, sự cộng sinh giữa cảm xúc và chiến lược. Người nổi tiếng mong muốn kết nối với người hâm mộ một cách cá nhân, trong khi đội ngũ của họ chịu trách nhiệm đóng gói mong muốn này thành một hình thức có tác động mạnh mẽ hơn. Bạch Luân muốn chia sẻ một bài hát và đội ngũ của cô ấy có thể đã đề xuất gửi tin nhắn thoại thay vì gõ chữ, và họ có thể đã thảo luận về thời điểm đặc biệt vào đêm khuya, nhưng động lực cốt lõi vẫn là mong muốn thể hiện bản thân của cô ấy. Trong mô hình này, cảm xúc là nhiên liệu và chiến lược là động cơ, cả hai đều không thể thiếu. Điều thú vị là phản ứng của người hâm mộ, ngay cả khi biết đó có thể là một tương tác được thiết kế cẩn thận, hầu hết người hâm mộ vẫn tin vào điều đó. Logic của họ là, việc sẵn sàng bỏ công sức để tạo ra một bất ngờ cho tôi chính là một hình thức chân thành. Trong thị trường tiêu dùng cảm xúc, ranh giới giữa hình thức và nội dung bị xóa nhòa, điều quan trọng là liệu nó có được coi là chu đáo hay không. Khi những màn xuất hiện bất ngờ vào đêm khuya trở thành cơ sở hạ tầng mới của nền kinh tế, người hâm mộ cơn sốt do màn trình diễn a cappella của Bạch Lục gây ra chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Đằng sau đó là một sự tiến hóa sâu sắc trong toàn bộ chiến lược quản lý người nổi tiếng. Tác động trực tiếp nhất là sự định hình lại lòng trung thành của người hâm mộ. Về mặt tâm lý, tác động cảm xúc của sự bất ngờ không ngờ tới này là rất lớn. Hãy tưởng tượng bạn đang lướt điện thoại trước khi đi ngủ thì đột nhiên thấy thần tượng của mình chia sẻ một bài hát hay mới được phát hiện, cảm giác được chiều chuộng đặc biệt này củng cố cảm giác thuộc về cộng đồng của bạn hơn bất kỳ hình thức quảng bá chính thức nào. Người hâm mộ không còn là những người hâm mộ xa vời mà là những người trong cuộc, được hòa nhập vào một vòng tròn chia sẻ riêng tư. Những thay đổi về hành vi thậm chí còn cụ thể hơn. Một màn xuất hiện bất ngờ thành công có thể ngay lập tức kích hoạt dữ liệu siêu chủ đề, khơi dậy sự nhiệt tình của người hâm mộ đối với việc sáng tạo nội dung thứ cấp và thúc đẩy hoạt động cộng đồng. Quá trình phát đi phát lại, chỉnh sửa và lan truyền những đoạn clip a cappella đó tự nó là một hình thức quảng bá người hâm mộ tự phát hiệu quả. Logic quản lý người nổi tiếng đang chuyển từ quảng bá một chiều sang tương tác hai chiều. Tầm quan trọng của các chủ đề nổi bật Super Topics như một nền tảng lưu lượng truy cập riêng tư đã được nâng lên mức chưa từng có. Nó không còn là một nền tảng đơn thuần truyền tải thông tin mà là một không gian kết nối cảm xúc. Mỗi lần xuất hiện của người nổi tiếng ở đây không chỉ đơn thuần là công việc mà còn là duy trì mối quan hệ. Sự khác biệt là mối quan hệ trước đây là mối quan hệ thần tượng người hâm mộ theo chiều dọc, giờ đây nó giống như một mối quan hệ bạn bè ngang hàng. Nhưng mô hình này cũng tiềm ẩn rủi ro, việc lên kế hoạch quá mức làm suy yếu tính chân thực và việc sử dụng thường xuyên biến những bất ngờ thành chuyện bình thường, liên tục nâng cao kỳ vọng của người hâm mộ. Hôm nay, một màn trình diễn a cappella đơn giản có thể trở thành xu hướng trên mạng xã hội, ngày mai, đó có thể là một buổi phát trực tiếp nấu ăn, và ngày kia, một phòng chat đêm khuya. Tìm kiếm sự cân bằng giữa việc duy trì sự mới mẻ và tránh khai thác quá mức đã trở thành một thách thức mới đối với các đội ngũ vận hành. Xu hướng của ngành rất rõ ràng, những bất ngờ đêm khuya đang chuyển từ những sự kiện riêng lẻ sang điều bình thường, từ việc Tống Vi Long chia sẻ ảnh selfie không trang điểm lúc hoàng hôn, đến việc Đinh Vũ Hy thường xuyên xuất hiện bất ngờ trong các nhóm fan để chia sẻ cuộc sống thường nhật, hay việc Khúc Tinh Diệp Ngoạc đầu tư tình cảm bằng cách phát 200.000 nhân dân tệ lì xì để chiều lòng fan. Các ngôi sao đang khám phá nhiều hình thức tương tác thân mật khác nhau, đằng sau đó là một thử thách về khả năng sáng tạo của đội ngũ quản lý và thời gian, năng lượng của các ngôi sao, bởi lẽ không ai có thể thức cả đêm trò chuyện với fan mỗi ngày. Cạnh tranh khác biệt cũng xuất hiện khi mọi người đều xuất hiện bất ngờ. Làm thế nào để tạo ra sự xuất hiện đặc biệt và đáng nhớ hơn? Bạch Lục chọn hát a cappella, trong khi những người khác có thể chọn chơi nhạc cụ, vẽ tranh hoặc chia sẻ những ghi chú đọc sách. Cuối cùng, cuộc cạnh tranh xoay quanh sức hút cá nhân của ngôi sao và khả năng của đội ngũ quản lý trong việc chuyển hóa sức hút đó thành những trải nghiệm tương tác hiệu quả. Khi việc chiều lòng fan trở thành điều bắt buộc, liệu sự chân thành còn lại bao nhiêu? Khi những tương tác này trở nên phổ biến hơn,
một câu hỏi cơ bản hơn xuất hiện, những thay đổi nào đang diễn ra trong mối quan hệ giữa người hâm mộ và ngôi sao? Thay đổi rõ rệt nhất là sự dịch chuyển trong cán cân quyền lực, từ việc ngưỡng mộ đến việc nhìn nhận ai đó ngang hàng. Quá trình này đã diễn ra trong vài năm qua, mạng xã hội đã giúp người nổi tiếng dễ tiếp cận hơn, những lần xuất hiện bất ngờ, tương tác với người hâm mộ và các buổi phát trực tiếp đã làm giảm bớt sự bí ẩn. Người hâm mộ không còn hài lòng với việc ngưỡng mộ từ xa, họ mong muốn được nhìn thấy, nhận được phản hồi và tham gia vào một cuộc trao đổi cảm xúc bình đẳng hơn. Nhu cầu của người hâm mộ cũng đang thay đổi. Trước đây, người hâm mộ muốn thông tin khi nào phim truyền hình mới sẽ được phát sóng, khi nào các hợp đồng quảng cáo sẽ được công bố chính thức, khi nào lịch trình sẽ được phát hành. Giờ đây, họ muốn sự thỏa mãn về mặt cảm xúc, cảm giác được nhớ đến, sự bất ngờ khi nhận được phản hồi và cảm giác thuộc về một nhóm riêng tư. Sự thay đổi nhu cầu này đang buộc việc quản lý người nổi tiếng phải trở nên cá nhân hóa và giàu cảm xúc hơn. Tuy nhiên, ranh giới giữa tương tác có kế hoạch và tương tác chân thực ngày càng trở nên mờ nhạt. Người hâm mộ có thể chấp nhận bao nhiêu sự bất ngờ được dàn dựng. Khi những sự kiện bất ngờ trở nên dễ đoán và thường nhật, sự phấn khích ban đầu có thể kéo dài bao lâu? Đây là câu hỏi mà toàn bộ ngành công nghiệp cần xem xét. Điều đáng lo ngại hơn nữa là việc quá phụ thuộc vào tiếp thị tương tác có thể làm giảm sức hấp dẫn của chính tác phẩm. Khi sự chú ý của người hâm mộ bị thu hút bởi những mảnh vụn hậu trường này, liệu bao nhiêu người thực sự quan tâm đến diễn xuất của các diễn viên hay khả năng thanh nhã của các ca sĩ? Có lẽ bài kiểm tra thực sự nằm ở tính bền vững lâu dài. Một màn trình diễn a cappella đêm khuya có thể tạo nên sự chú ý, nhưng nếu 10 lần thì sao? 100 lần thì sao? Người hâm mộ có cảm thấy nhàm chán không? Khi tất cả người nổi tiếng đều sử dụng những phương pháp tương tự để chiều chuộng người hâm mộ, tính độc đáo của hành vi này sẽ biến mất, cuối cùng trở thành một chỉ số hiệu suất chính, KPI, khác cần phải đạt được. Đến lúc đó, liệu người hâm mộ còn cảm nhận được sự chân thành thực sự? Giữa kế hoạch và cảm xúc chân thành, người hâm mộ thực sự muốn gì? Màn trình diễn a cappella đêm khuya của Bạch Lư cuối cùng đã trở thành một ví dụ đôi bên cùng có lợi cho tất cả các bên liên quan. Đối với cá nhân cô ấy, đó là một minh chứng khác cho tính cách lôi cuốn của mình. Cô gái thẳng thắn, hay đùa về việc được quấn trong chăn trên thảm đỏ, lại trở về với con người thích chia sẻ âm nhạc của mình vào đêm khuya. Đối với người hâm mộ, đó là một bữa tiệc cảm xúc bất ngờ, cảm giác được thần tượng nhớ đến đặc biệt quý giá trong thế giới đầy chia rẽ ngày nay. Đối với ngành công nghiệp giải trí, đó là một trường hợp nghiên cứu để phân tích khi các phương pháp quảng bá truyền thống ngày càng kém hiệu quả. Kiểu tương tác mới dựa trên sức hút cá nhân và kết nối cảm xúc này có thể chỉ ra một khả năng khác, nhưng câu hỏi cốt lõi vẫn chưa được giải quyết khi việc chiều chuộng người hâm mộ chuyển từ phần thưởng thành điều bắt buộc. Khi những bất ngờ trở thành chuẩn mực, làm thế nào để chúng ta phân biệt giữa những khoảnh khắc chân thật và những khoảnh khắc được dàn dựng? Hay có lẽ người hâm mộ không quan tâm đến sự khác biệt này, họ chỉ đơn giản muốn nhu cầu cảm xúc được đáp ứng trong khoảnh khắc đó. Bạn có thể nói, tính chân thực có thực sự quan trọng, miễn là nó mang lại niềm vui, thế là đủ. Nhưng nếu ngay cả cảm giác được chiều chuộng cũng được dàn dựng, thì chính niềm vui đó có bị giảm đi không? Có lẽ câu trả lời cuối cùng không nằm ở người nổi tiếng, mà nằm trong trái tim của người hâm mộ. Khi họ cổ vũ cho một màn trình diễn solo, xúc động trước một tin nhắn thoại, hay thích thú với một bức ảnh selfie không trang điểm, điều họ thực sự cảm nhận không phải là hành động đó, mà là tín hiệu được trân trọng, được truyền tải đằng sau. Cho dù tín hiệu này là tự nhiên hay được dàn dựng cẩn thận thì có lẽ không quá quan trọng trong logic của việc tiêu thụ cảm xúc. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là người nổi tiếng và đội ngũ của họ có thể thiết kế cảm xúc mãi mãi. Bất kỳ sự khai thác quá mức nào về cảm xúc cuối cùng cũng sẽ phản tác dụng. Trí tuệ thực sự nằm ở việc tìm ra sự cân bằng tinh tế giữa kế hoạch và sự chân thành, đảm bảo rằng mỗi tương tác đều có cả sự thiết kế khéo léo và cảm xúc chân thật. Việc màn trình diễn solo của Bạch Lộc được bàn luận lâu như vậy chính xác chứng tỏ rằng cô ấy đã nắm bắt được sự cân bằng này rất tốt. Những khoảnh khắc quên lời bài hát và cười, những nốt cao vụng về, những chuyển đổi giọng hát hơi gượng gạo đều nhắc nhở chúng ta rằng ngay cả khi đây là một tương tác được thiết kế, người thiết kế vẫn đủ khéo léo để giữ lại đủ sự gần gũi của con người. Trong ngành giải trí ngày nay, sự gần gũi của con người chính xác là phẩm chất hiếm hoi và quý giá nhất. Bạn nghĩ sao về việc người nổi tiếng đột nhiên xuất hiện trong cộng đồng người hâm mộ vào đêm khuya? Đó có phải là tình cảm chân thành dành cho người hâm mộ hay là một chiêu trò được dàn dựng kỹ lưỡng? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.